đây một tràng quay thật lớn để chương trình của sáng nay xin được phép bắt đầu. Rất là lớn đấy nào. Hey. Các bạn lớn vậy á. Hey, hey, hey. Gió tay thay đổi nhẹ đi nào. Hey, bên trái đâu ạ? Gió tay mạnh lên ạ. Bên phải đâu ạ? Rồi, chúng ta đi ra nhau một tràng quay thật lớn. Rồi, cảm ơn mọi người. Vâng, thế nhỉ. Ok, lần tiên cho phép Văn Hà gửi đến toàn thể quý cô chú chị và các bạn lời chào, lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Và kính thưa quý nhà đầu tư, ngày chúng ta đang tham dự vào một chương trình đó là Rover Voyage. Và ngày hôm qua thì chúng ta đã có rất nhiều những cái cảm xúc, những cái trò chơi rất là thú vị, đúng không ạ? Và các anh chị ngày hôm qua chúng ta ngủ có ngon không ạ? Ngon. Hôm qua chúng ta ăn có ngon không ạ? Yeah, ok. Và chắc chắn rằng ngày hôm nay sẽ còn hứa hẹn rất nhiều điều tuyệt vời nữa các anh chị. Và như thường lệ thì hôm nay Hà có một cái nhiệm vụ rất là quan trọng, đó là gì ạ? Đó là tặng quà cho mỗi thành viên. Tất cả chúng ta sẽ nhận được một món quà. Và đặc biệt đó là sau khi nhận món quà này xong thì tất cả những mong mệt mỏi, tất cả những lo toan, tất cả những muộn phiền thì sẽ bay đi hết. Mà thay vào đó là một trạng thái vô cùng tích cực, rất hưng phấn, rất hào hứng để chúng ta có một cái ngày trải nghiệm tuyệt vời thứ hai tại Rover Voyage. Ai muốn nhận món quà đó giơ tay cao lên và nói tới. Lại nào, ai muốn nhận món quà đó giơ tay cao lên và nói. Ok, vậy thì chờ gì nữa, xin mời tất cả các anh chị chúng ta cùng nhau đứng dậy. Rồi, rất đơn giản đúng không? Món quà này để nhận được món quà này rất là đơn giản. Ban thuật chỉnh sẵn về đi ạ. Rồi bây giờ chúng ta bên trái quay. Bên trái quay. Turn left. Turn left. Rồi, và bây giờ các anh chị phải làm theo MC nha. Chứ đừng sờ mó, đừng làm gì cả. Phải làm theo MC. Ok, và bây giờ trước đầu tiên là hai tay người đằng sau đặt lên mông người đằng trước. Nhầm. Đặt lên vai người đằng trước. Hai tay người đằng sau đặt lên vai người đằng trước. Rồi, ban kỹ thuật cho bản nhạc thật là sôi động đây ạ. Bài số 11, giây thứ 47. Bấm vào bài số 11. Rồi, ok, nhún nhảy đi nào. Hey. Nhún nhảy đi ạ. Đẩy to nhẹ lên mà các bạn ơi. To hết cỡ nhẹ lên. Nhún nhảy đi ạ. Rồi, đóng bóp cho người đằng trước. Đóng cho người đằng trước đi ạ. Đúng rồi. Đóng cho người đằng trước. Rồi, chuyển qua bóp đi ạ. Bóp đi ạ. Bóp đi ạ. Rồi, nam chúng ta bóp lên trên, nữ chúng ta bóp xuống dưới ạ. Đúng rồi. Nam bóp lên trên, nữ bóp xuống dưới. Nhớ bóp vai và bóp lưng, đừng bóp bậy. Bóp bậy là ăn đòn ráng chịu. Ok, rồi sướng chưa? Bây giờ đằng sau quay. Cho đi là phải nhận lại đúng không ạ? Cho đi nhận lại, đúng rồi, đóng đi ạ. Đóng lưng cho người đằng trước đi ạ. Đúng rồi, chính xác. Đóng lưng cho người đằng trước. Tuyệt vời. Đóng mạnh lên nào. Ok, bây giờ chuyển qua bóp đi nào. Bóp đi ạ, massage đi ạ, bóp đi ạ. Bóp đi ạ. Và bây giờ nữ chúng ta bóp lên trên, nam chúng ta bóp xuống dưới nè. Nhớ là bóp lưng, bóp cái khác ráng chịu nha. Rồi, ok. Rồi, đã chưa? Rồi, xin mời tất cả các anh chị chúng ta cùng nhau quay mặt lên sân khấu được không ạ? Và bây giờ chúng ta nổ một tràng pháo thật lớn, thật đông nhiệt để chương trình ngày hôm nay được bắt đầu ạ. Ok. Rồi, quay sang bên trái bên phải, hai vai với người kế bên, bạn thật là tuyệt vời. Ok. Ok. Rồi, xin go mang kỹ thuật. Cả hội trường sung sướng không ạ? Thoải mái không ạ? Đã không ạ? Có mỗi MC không được ai đấm hết trơn, buồn dễ sợ luôn. Không ai đấm cho mình hết. Tôi đấm bù phải không? Ok. Rồi như vậy là Hạt tin được rằng là chúng ta đã có một cái nguồn năng lượng thật là tốt để bắt đầu một cái sự kiện rất là quan trọng trong buổi sáng ngày hôm nay rồi đúng không ạ? Và bản thân của Hà ngày hôm nay chỉ có một cái nhiệm vụ rất đơn giản, đó là trao cái món quà tuyệt vời đó cho tất cả anh chị thôi. Và ngay sau đây
chúng ta sẽ cùng chào đón, chuẩn bị nhạc giùm em. Bài số 12 giây thứ 59. Bài số 12 giây thứ 59. Rồi, và để kết nối với tất cả những phần trình bày buổi sáng ngày hôm nay thì ngay sau đây Hà xin mời lên sân khấu một người MC, đúng không ạ? Ai ấy sẽ giúp cho tất cả chúng ta sẽ được kết nối với tất cả những speaker trong buổi sáng ngày hôm nay. Và hy vọng chúng ta hãy dành một tràng tay thật lớn, thật nồng nhiệt cho MC chính buổi sáng này, anh Vũ Xuân Đạt. Rất là tuyệt vời buổi sáng ngày hôm nay. Có bao nhiêu người chúng ta đã tập thể dục buổi sáng và vừa rồi chúng ta mới được tập thể dục do MC Bùi Văn Hà giúp chúng ta. Bao nhiêu người sáng nay chúng ta đi thể thao? Ôi, tập buổi sáng trên giường. Ok. Vậy thì chúng ta đã cảm thấy buổi sáng ngày hôm nay đã đủ năng lượng chưa? Dữ rồi. Ok. Vâng ạ. Và trong buổi sáng ngày hôm nay tôi cũng rất là hạnh phúc và may mắn. Chúng tôi đó chính là một trong những cái chương trình để tôi có thể kết nối với tất cả các quý đầu tư, với tất cả những speaker, chủ ban dự án và tất cả những cái thông tin quan trọng nhất trong buổi sáng ngày hôm nay thì chỉ dành cho tất cả những người nhà đầu tư vàng của chúng ta trong Grover trong buổi sáng ngày hôm nay thôi. Và tôi cũng xin giới thiệu tên đầy đủ của tôi là Vũ Xuân Đạt và tôi cũng đang là một trong những admin để hỗ trợ cho ban dự án. Và buổi sáng ngày hôm nay thì tôi cũng được giao một nhiệm vụ là làm MC để kết nối tất cả những cái thông tin quan trọng nhất để dành cho quý đầu tư của chúng ta là những nhà đầu tư rất là quan trọng tại Việt Nam. Và một lần nữa chúng ta hãy chúc mừng với tất cả chúng ta trong buổi sáng ngày hôm nay ạ. Kính thưa tất cả quý nhà đầu tư, tất cả chúng ta đều là những người đã sở hữu đồng Grover của mình. Và một trong những cái giá trị của một token khi có giá trị đó chính là về mặt ứng dụng và công nghệ. Và tôi biết rằng đa số ngày hôm nay khi mà cô chú chị bạn chúng ta đều sở hữu cái đồng token này, chúng ta sẽ có rất nhiều những cái gì ạ? Những cái câu hỏi là làm thế nào để chúng ta hiểu rằng là nó có giá trị trong tương lai, và làm thế nào để cho những cái khoản lợi nhuận của chúng ta gia tăng. Và quan trọng khi mà một đồng giá trị đồng token sinh ra thì nó có ứng dụng như thế nào với các sản phẩm để kết nối cho gì ạ? Cho con người khi người ta sử dụng. Và một trong những cái ứng dụng mà khi chúng tôi bắt đầu tiên được tiếp cận cách đây cũng hơn 2 năm, đó chính là ứng dụng Grover, và giá trị mà tên mà chúng ta có thể giao dịch đó chính là phút. Và hầu hết tất cả quý cô chú chị các bạn đây chúng ta đều sở hữu trên 5 triệu đồng phút, đúng không ạ? Có đúng như vậy không ạ? Chúng ta dành tặng cho tất cả chúng ta đi ạ. Và một trong những cái phần rất là quan trọng buổi sáng ngày hôm nay sẽ được trình bày tại nơi này, đó chính là về kế hoạch phát triển thị trường. Và điều quan trọng hơn, một speaker vô cùng là tuyệt vời trong buổi sáng sẽ hướng dẫn cũng giúp cho tất cả chúng ta hiểu được cái cách thức hoạt động và sự phát triển trên toàn cầu về ứng dụng Grover. Và người này là một trong những người đồng sáng lập cùng với chủ dự án CEO, đó chính là ngài Ilya. Và quan trọng hơn, đây là người đã trình bày ở tất cả các hội nghị lớn có mặt ở tại Dubai, tại Trung Quốc. Và tất cả những cái thông tin này chúng tôi là những người vô cùng tuyệt vời để theo dõi, cũng như chúng tôi luôn được cập nhật. Và trong những cái thời gian qua thì tôi biết rằng có rất nhiều những cái điều mà chúng ta muốn đặt ra câu hỏi rằng vậy thì cái kế hoạch phát triển như thế nào với dự án này. Và quan trọng ngày hôm nay, chính tất cả cô chú chị anh và các bạn nơi này, chúng ta sẽ là những người tiếp cận đầu tiên trên thế giới trong cái ứng dụng về công nghệ xác thực này. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng nhau để chào đón một nhân vật đầu tiên, speaker đầu tiên sẽ trao đổi với chúng ta về một trong những phần vô cùng phát triển tuyệt vời. Chúng ta hãy cùng nhau nổ một tràng tay thật lớn để chào đón speaker sẽ chào đón chúng ta trong buổi sáng ngày hôm nay, ngài Peter Ivan. Chúng ta hãy dành một tràng tay thật lớn cho Ivan. Hi everyone. Hello. Chào tất cả mọi người. My presentation first. But before I start, please raise your hand those of you who don't have smartphones.
Đầu tiên trước khi bài thuyết trình của tôi thì tôi muốn mọi người trong hội trường mình hãy giơ bàn tay lên xem có ai mà không có điện thoại di động không? Don't have. Không có di động, ai không có di động? No. Now raise your hand those who have smartphones. Ai có điện thoại di động giơ tay lên nào. Yes. All of us. Because tất cả chúng ta ai cũng có điện thoại di động cả. Smartphones will be with us for many years, many decades. Điện thoại di động là sẽ ở với chúng ta là nhiều năm về sau và nhiều thế kỷ về sau nữa. We have smartphones, we have social networks, we have messengers, we have video cameras, we have photo cameras, and we love chatting and we love messaging. Chúng ta có điện thoại di động, chúng ta có mạng xã hội, mạng Facebook, chúng ta cũng rất là thích chat chít rồi thích selfie. Vậy cho nên điện thoại di động sẽ ở với chúng ta mãi mãi. Who was recording video at least once last day or last 2 days? Người nào đã dùng điện thoại để quay ngày hôm qua? Yes, all of us. Tất cả chúng ta. Video is very convenient, is very easy, is very nice to do. Quay phim thì rất là thuận tiện và rất là dễ để sử dụng. And video can be used not only for entertainment and fun. Video thì không chỉ dùng là để cho vui chơi hoặc là giải trí. Video can be used in businesses, in business processes because it's very easy, very cheap and very convenient. Mà video có thể được dùng vào ứng dụng cho kinh doanh bởi vì nó rất là thuận tiện và rất là dễ sử dụng. But there is one problem. Nhưng mà có một cái vấn đề rất là lớn. That video is very easy to fake. Bởi vì video thì rất là dễ giả mạo. Modern technologies allow to make copies and fakes of video very easy and very fast. Những cái công nghệ mới thì làm cho chúng ta có thể dễ dàng giả mạo những cái video. This is a copy of real people, Hillary Clinton. Đấy là video của Hillary Clinton thật. This is a copy of Barack Obama. Đó là video của Obama. It's a copy of real man. His mimics, his lips, everything is copied. Tất cả đều là thật, đều là xem cái ứng dụng chuyển động môi của họ. In fact, what we see on the screen is a robot. It's a copy of real man. Nhưng mà thật sự những gì các bạn xem ở trên màn hình thì tất cả đều là giả hết. This robot can do everything you want him to do and can do everything you want, can say everything you want him to say. Những cái robot này có thể là bạn có thể muốn nói gì thì nói, muốn làm gì thì làm, đều cử động theo ý muốn của chúng ta. Promise everything you want him to promise. Có thể hứa tất cả những gì chúng ta muốn robot hứa. It means that we are the next. Hackers can copy our identity and make us do everything we don't want to do and say anything we don't want to say. Có nghĩa là hacker có thể biến chúng ta thành những con robot này, có thể giả mạo khuôn mặt chúng ta và nói tất cả những gì chúng ta không muốn nói. It means that we cannot trust the video if we don't have special technology to protect it. Có nghĩa là chúng ta không thể nào mà tin vào những video này nữa, chúng ta không thể nào tin vào những công nghệ này. And we are doing this technology. It's proven technology. Và cái công nghệ để xác minh những video thì chúng ta phải dùng cái prover. What did prover do? What our technology is about? Cái prover là dùng để ý nghĩa như thế nào? We confirm 3 main points. Chúng ta xác minh có 3 điểm chúng ta xác minh. First, we confirm that video was really recorded on a camera, for example, camera of smartphone. Đầu tiên là chúng ta xác minh là video được quay từ camera thật sự, camera của điện thoại di động. That means that video was not previously created half a year ago and then inputted on the virtual camera as right now. Có nghĩa là video được quay trực tiếp từ camera chứ không phải là video được quay trước đó, 1 năm trước đó hay như thế nào cả. Second, we confirm that video doesn't contain any traces of editing and modification inside. Thứ hai là video không có những cái dấu vết của việc sửa đổi hoặc là mô phỏng. The content is clear. Cho nên cái nội dung là được hoàn toàn đảm bảo sạch sẽ. And the third point, we confirm that video was recorded in exactly certain period of time. Và cái thứ ba là video phải được quay một thời điểm nhất định, xác định được biết trước. These 3 points allowed us to say that everything you're filming with us is absolutely, definitely true. Và 3 điểm này thì xác định cho chúng ta là video của chúng ta là cực kỳ chính xác, cực kỳ chân thật. You can trust this video, you can trust your eyes,
And you can make decisions based on this video, legal and financial decisions. Và đến lúc này thì chúng ta mới có thể là tin được vào cái tính xác thực của video và chúng ta có thể tạo ra những cái quyết định từ những video này. And this protected proven video is possible to use in business because it's trusted video. Và từ đó thì những cái video này mới có thể sử dụng áp dụng vào trong lĩnh vực kinh doanh bởi vì chúng ta có thể tin được nó. Our first app that all of you have tried yesterday is Brewers Swipe ID. Cái ứng dụng hôm qua chúng ta sử dụng đó là Brewers Swipe ID. It's a technology for make trusted brewer video made on camera of smartphones. Đó là ứng dụng mà chúng ta sẽ sử dụng cái camera của điện thoại di động. How it works? Nó sẽ làm việc như thế nào? During filming, we generate unique swipe code which appears on the screen. Trong lúc quay phim thì chúng tôi sử dụng cái số cuối cùng của cái chuỗi trong cái lúc mà quay á, để tạo ra cái mã swipe code độc nhất này. This swipe code is needed to be entered by moving phone in recorded mode, like this. Và cái mã swipe code này được tạo ra bằng cách là chúng ta di chuyển cái phone qua lại. This swipe code is taken from a blockchain, from the last number of the block in blockchain at the moment. Cái swipe code này được tạo ra từ cái mã cái chuỗi khối cuối cùng trong tại cái thời điểm mà chúng ta quay cái video. No one in the world can know this code before it appears. Cho nên không ai có thể biết trước được là cái mã code này là ở đâu và tạo ra như thế nào, chỉ có chúng ta biết được thôi. It's unique timestamp when you enter inside video content. Đó là cái có con dấu thời gian độc nhất được tạo ra trên cái chuỗi khối. It means that impossible to take it away, to cut it off without leaving traces of modification inside the video. Có nghĩa là chúng ta hacker không thể nào có thể chỉnh sửa mà không làm khác đi trên cái chuỗi khối được vì chuỗi khối là độc nhất. And we can detect this any manipulation. Và chúng ta có thể phát hiện được điều này thông qua cái phần mềm của chúng ta. After you stop filming, hash of video file is calculated and stores to blockchain. Sau khi mà bạn dừng cái việc quay phim thì cái thông tin này sẽ được gửi lên chuỗi khối blockchain And it's stored there forever. và sẽ lưu ở đó mãi mãi vĩnh viễn. It's allowed us to have two timestamps. Nó cho phép chúng ta có hai con dấu thời gian. First, when swipe code was generated. Second, when hash was stored. Đầu tiên là khi mã code, mã swipe được tạo ra, và cái thứ hai là khi chúng ta dừng việc quay phim lại. Có hai con dấu thời gian. And later, if we want to check the file, we can use our technology to scan it, detect the swipe code, hash, and find out when it was recorded. Và sau cùng thì chúng ta có thể có một cái chứng chỉ chứng nhận là chúng ta đã xác minh được cái video đó. This is hash. It's several digits which identify the file. Cái mã hash để xác minh cái file đó là cái mã độc nhất mà các bạn thấy trên màn hình. And that's how swipe code looks like. Đó là cái mã swipe code nhìn trông như thế nào. This is first timestamp with exactly date and time, and second timestamp with exactly date and time when it was made. Sorry. The first timestamp and second timestamp is also available. Đó là cái con dấu thời gian đầu tiên và con dấu thời gian thứ hai. And we have QR code to check it manually by anyone who wanted to check. Và chúng ta có thể là kiểm tra bằng tay cũng được. Yesterday, all of you participated in competitions. Hôm qua thì các bạn đã chơi một cái trò chơi. We were scanning your videos and detect these certificates for those of that who was succeeded in swipe code. Và chúng tôi sẽ có thể kiểm tra được là ai là người thắng cuộc dựa vào những con dấu thời gian này. And for winner team, we can generate these certificates for any video you made. Và cái đội thắng cuộc thì sẽ có cái chứng chỉ cho mỗi cái video mà họ đã quay được. That's why when we give you the assignment for the trip, we did not present in any points. We don't need it. Cho nên là khi mà chúng tôi giao cho bạn cái trò chơi này thì chúng tôi không có biết trước được là ai là người thắng hoặc là cái người thua. No one of us was running with you and checking what exactly you visit the point or not.
Không có ai là đi theo và kiểm tra các bạn ngay lúc đấy. Because prover is independent witness in your pocket, in your smartphone, which we trust. Bởi vì prover là chỉ cần cái điện thoại di động, khi đó là bạn quay chứ không có cần ai đi theo làm chứng cả. That's it. Nó là như thế. That's why we need prover. Đó là lý do tại sao chúng ta cần prover. Our second technology is prover clapperboard. Cái công nghệ thứ hai đó là prover clapperboard. It's made for cameras like this, cameras like that, any kind of digital cameras without internet connection, without smartphones. Nó được tạo nên dành cho những cái thiết bị mà không có kết nối internet. How it works? We also use blockchain for this. Nó làm sao thì nó cũng sử dụng công nghệ blockchain. We can input some short message which should be stored in blockchain. We input in some text message which stored in blockchain. Chúng tôi sử dụng những cái file văn bản để đưa vào công nghệ trữ khối. The block with that information appears on the screen as QR code. The block with that information appears on the screen as QR code. Những cái thông tin về chuỗi khối thì được hiển thị trên màn hình. All you need is just to show this QR code to any cameras. Tất cả những gì bạn cần làm là đưa cái mã QR code này vào Just to show it to a camera. cái đưa vào máy chụp hình. It means that you make a digital signature of the camera of the video. Có nghĩa là bạn chỉ cần lấy cái con dấu mà của cái hình chụp kỹ thuật số vào cái camera. Later on, if we want to check the video of the video camera, we can also scan it with our algorithm, detect our QR code, find it in blockchain, and save it as record. Lúc sau thì chúng ta chỉ cần đưa cái mã kỹ thuật số đó vào thì nó sẽ tự động nó chuyển lên blockchain và nó sẽ kiểm tra được tính xác thực của video. That is also useful technology for dash cameras, for action cameras, for security cameras, for any kind of. Đó là cách chúng ta xác thực được đối với những cái máy ảnh mà không có kết nối internet, ví dụ như là camera quay phim, camera quay về thể thao. And the third technology is entire anti-fake technology. Và cái công nghệ thứ ba là công nghệ chống giả mạo, anti-fake. Any kind of videos can be uploaded there. We can scan it and give you a report when it was cut, edited and modified. Tất cả những cái file video chúng ta có thể tải lên trang web này để kiểm tra tính xác thực của video và xem có cái dấu chỉnh sửa hay là mô phỏng hay không. It's our entire smart algorithm for checking the videos. It's our smart algorithm for checking. Đó là cái giải pháp mà chống giả mạo của chúng tôi bằng phần mềm. Who need prover? Thế là người nào thì sẽ cần cái prover này. Where it could be used? Ai sẽ vào những cái trường hợp nào cần được sử dụng cái prover này? First of all is insurance. Đầu tiên đó là cái ngành bảo hiểm. In our home country in Russia, we already communicated with several insurance companies to use prover, and we hope to have a pilot project with them in this summer. Hè này thì chúng tôi cũng hy vọng là có những cái thỏa thuận để làm việc với một vài công ty bảo hiểm tại Nga. Second is video contracts. Cái thứ hai đó là hợp đồng bằng video, thỏa thuận video. As I told before, video is easy to make. It's much more easy than to create a contract on the paper, to print it, to sign it, and to keep it there. Như tôi đã nói là file video thì rất là dễ sử dụng, rất là dễ tạo ra. Nó còn dễ hơn cả hợp đồng giấy, chúng ta không cần để ký tá này nọ. Also, it can be used for identity, for remote identity for banks and other financial companies. Và prover cũng được sử dụng để xác thực cho ngân hàng và những cái chứng minh nhân dân khác. For logistics, for security, and for any other reasons where the truth is very necessary to know. Những cái xác thực ví dụ như là công chứng, những cái mà cần tính xác thực, tính xác minh, cần cái sự thật tuyệt đối. This is an example of video contract how it could be. Đây là cái ví dụ về cái hợp đồng ký bằng video. You can see the script of the contract on the screen, and when we start filming,
it appears on our screen. Bạn có thể thấy được những cái chi tiết hợp đồng khi mà người ta chuẩn bị người ta ký cái hợp đồng này. We just follow the instruction on the screen step by step. Và có đầy đủ những cái hướng dẫn từng bước trên cái văn bản. It's the same as in the paper contracts, word by word. Và nó cũng y như là cái văn bản giấy, có những điều khoản từng bước. Finally, we shake hands, stop filming, and contract is done. Cuối cùng chúng ta sau khi mà quay phim rồi thì họ có thể bắt tay và thế là cái hợp đồng đã xong. For example, in Russia, these video contracts will be legalized since the 1st of October this year. Và ví dụ như là ở Nga thì cái việc mà hợp thức hóa hợp đồng sử dụng công nghệ này sẽ được bắt đầu vào tháng 10 này. Video contract will have the same legal power as printed contract on the paper. Và hợp đồng bằng video sẽ có hiệu lực y như là hợp đồng bằng giấy. It means that courts, government, police, anyone can approve and accept these video contracts. Và nó có nghĩa là những bên chính phủ hay là bên cảnh sát họ đều có thể chấp nhận cái hợp đồng bằng video này từ xa chứ không cần phải là trực tiếp ký nữa. In our country, we communicate with two top telecom companies which wanted to create this video contract service based on proven technology for millions of people. Hiện tại ở Nga thì chúng tôi đang trong quá trình đàm phán với hai cái công ty của chính phủ để hợp thức hóa cái việc này. We hope to make pilot projects with them this summer and autumn to be ready for the 1st of October. Và chúng tôi cũng mong muốn là hợp tác với họ để triển khai đưa Prover vào dịch vụ vào tháng 10 năm nay. In the world, billions of people in India, Pakistan, Africa living outside of many legal infrastructure. Cũng như chúng tôi cũng có đối tác tại Ấn Độ, Pakistan và những nơi khác là cũng bắt đầu chuẩn bị sử dụng đưa Prover vào ứng dụng. What's happened to you? This is a label of Prover của Vietnam. Okay, people living out of any legal infrastructure, they cannot make contracts, they cannot protect their rights, they cannot protect their property and any other kind of legal problems in communication in the rural areas. People can't protect their rights, can't protect their property. Mọi người thì bây giờ đã có thể bảo vệ quyền lợi của họ, bảo vệ tài sản của họ. And they need solution to guarantee that if they shake hands to each other, their obligations is confirmed. Bây giờ họ đã có một cái công cụ để chắc chắn rằng khi họ bắt tay, họ làm thỏa thuận thì mọi thứ là hợp lệ, hợp pháp. This month we started pilot project in Dubai. This month. This month. Tháng này thì chúng tôi sẽ bắt đầu cái dự án để triển khai tại Dubai. Also, we have partners in Kenya and Pakistan which interested in this. Và chúng tôi cũng có đối tác tại Kenya, Pakistan. And right after Vietnam, I will visit Moscow for one day and will go to China to make presentation of Prover. Sau khi cái voyage ở Việt Nam thì tôi sẽ quay về Nga một ngày, sau đó tôi lại phải qua Trung Quốc để bắt đầu triển khai Prover. For a big forum of Russian technological projects with Chinese partnership. Một cái hội nghị rất là lớn, diễn đàn của Nga và có các đối tác từ Trung Quốc. My dream is to get there Huawei and to sell the product. Ước mơ của tôi là sẽ chiến thắng Huawei và đang bị Mỹ. Wish me good luck. Các bạn hãy chúc tôi may mắn đi. This is an example how Prover can be used in insurance. Đây là cái video demo về việc là Prover được dùng cho bảo hiểm xe. Imagine that you have a car or bike or flat or house, doesn't matter. Hãy tưởng tượng là bạn có cái xe, cái nhà hay bất cứ thứ gì. And you want to make insurance of that object. Và bạn muốn bảo hiểm cái thứ đó. All you need is just to record it on the Prover according to a script of insurance company,
according to instruction of insurance. Tất cả bạn cần làm sẽ sử dụng công nghệ Prover quay video, sử dụng Swipe ID cho cái vật này theo hướng dẫn. Insurance company doesn't need to send you insurance agent to make photos and videos. Cái công ty bảo hiểm không có cần phải cử nhân viên hay là ai để tới đến để hướng dẫn bạn làm cả. Some insurance company even say that they don't want to check this video until something happened to the car. Một vài cái công ty bảo hiểm còn nói là họ không cần phải kiểm tra cái video mà bạn quay nếu như mà không có gì xảy ra. But if something will happen to the car, they will compare video before and after. Nếu có chuyện gì xảy ra tới cái xe hơi này thì họ sẽ kiểm tra, lúc đấy thì họ mới kiểm tra video của bạn. This approach allows seriously to reduce the costs because real human is not involved in this business process. Với cái giải pháp này thì cái doanh nghiệp sẽ tiết kiệm được rất là nhiều chi phí, đó là chi phí con người ở giữa. And to protect of fraud, of insurance fraud. Và cũng bảo vệ được cái chi phí là không có bị giả mạo hay không có bị lừa đảo đây. It's a very cool solution. If some of you have connections with insurance company in Vietnam, please welcome, help us. Nếu ai mà có cái mối liên hệ với công ty bảo hiểm nào ở Việt Nam thì hãy giúp chúng tôi nhé. Ilya later will talk about how it's possible to make money with us, but this is one of the reasons. Find a company and help us enter inside. Ilya sẽ nói về cách kiếm tiền từ Prover sau. Thì đây là cái ví dụ chính, ví dụ cụ thể. I will ask you about it one more time. This is an example of prevention of fraud for remote identity. Remote identification. Đây là để xác thực người dùng từ xa, xác minh người dùng từ xa. We spent 30 minutes to make small fake of the video. This my face on the head on the body of him. Đây là cái video mà chúng tôi tạo ra về khuôn mặt giả của tôi. And now how is possible to do with Prover? Còn đây là cái cách mà chúng tôi dùng để kiểm tra với công nghệ Prover. We choose the script, the instruction, and follow the instruction. Proceed the procedure. Chúng tôi theo đầy đủ cái hướng dẫn sử dụng của của Prover. Step by step, I showing passport, showing myself, saying yes that I'm ready for identification. Từng bước một, tôi đưa ra cái passport của tôi, sau đó là bắt đầu quay khuôn mặt. And finally, we sign it with Prover Swipe ID. Và cuối cùng là chúng tôi ký cái bước xong cái xác minh này bằng cái Swipe ID. This is a concept we made for private contractors of Russian Taxation Ministry. Ministry of Taxation. Đây là cái cách mà chúng tôi đã làm chuẩn bị để cho cục thuế của Nga ký được hợp đồng. Cục thuế của Nga. Another example of Prover for social networks. Còn đây là cái demo cho for example online dating. Hẹn hò trực tuyến. You communicate with somebody in the social network and doesn't know who is it. Bạn quen biết một cái người nào đó trên mạng xã hội, bạn không biết họ là ai. When it's just for fun, it's okay, but when it's love. Nếu cho vui thì được, nhưng mà nếu mà các bạn muốn nghiêm túc hơn thì các bạn phải chắc chắn người đó là ai. 14 years ago, I find my wife in social network, especially when dating service. 14 năm trước tôi tìm thấy vợ mình trên mạng xã hội. And it was full of fraud and fakes. Mà lúc đấy trên đấy thì rất là nhiều cái người giả mạo. Sometimes people even losing money because online frauders asking them to pay for something. Và có vài lần thì có người còn mất tiền bởi vì hẹn hò trực tuyến và đưa tiền cho ai thì không biết. With Prover, it will be possible to do. You just confirm that you is you. Với Prover thì chúng ta chắc chắn được là xác minh được là cái người mà chúng ta hẹn hò là ai, chúng ta biết được rõ họ là như thế nào. And another example we made last year using Clapping Board for electronic music festival.
Một cái ví dụ nữa là chúng tôi dùng Groover Clapperboard cho cái liên hoan âm nhạc điện tử. There was a competition of young DJs and MCs. Đó là cuộc thi tài giữa những cái DJ trẻ. And we were confirming their content, their copyright of their songs. Và chúng tôi đã xác minh được những cái sản phẩm của họ là chính xác là của họ chứ không có của người khác. And also dancing 3 days with them. Và cũng nhảy với họ, nhảy múa họ 3 ngày liên tiếp. That's some of examples how Groover can be used. Đó là một vài cái ví dụ về ứng dụng của Groover trong cuộc sống. Ilya will tell later how you can make money and a lot of money with Groover. Và sau này một lát nữa Ilya sẽ nói với bạn cách nào kiếm được rất nhiều tiền với Groover. This is our contact, please welcome. Đây là địa chỉ liên lạc của chúng tôi. Or just scan it and you can ask me any questions anytime. Các bạn có thể hỏi tôi bất cứ câu hỏi nào bạn muốn. Thank you very much. Cảm ơn rất nhiều. Chúng ta cho dành một tràng lớn hơn cho kính thưa các bạn nhé. Và chúng tôi nghĩ rằng là như này ạ, gần như trong cuộc sống ngày hôm nay có rất nhiều cái để cần phải xác minh, từ vấn đề bảo hiểm này, ô tô, ngân hàng hay hẹn hò, hay là chúng ta cần có một cái giao dịch gì đấy. Thì như là chúng ta thường biết rằng là chúng ta thường key hay được gọi là chúng ta xác minh khi mà các sàn giao dịch đấy, thì thông thường chúng ta sẽ phải chụp lại cái hộ chiếu của mình, đúng không ạ, và cái chứng minh thư trên mặt này, thì đấy mới là chỉ là chụp ảnh thôi. Và thậm chí có rất nhiều những cái người ta có thể giả mạo và rất nhiều những cái sàn giao dịch, thì tôi mới thấy rằng là với cái công nghệ Groover này thì hoàn toàn có thể quay và chúng ta có thể xác minh được chính xác rằng là cái thời điểm đó và đúng cái nhận diện như vậy. Và quả thật rằng là khi mà được nghe Ivan chia sẻ điều này thì tôi nhìn ra được rằng là cái công nghệ mà phát triển đến mức độ mà đang ứng dụng rất là nhiều. Và có một điều ngày hôm nay trong buổi sáng, và phần này là phần mà tôi nghĩ rằng là đó là những cái trải nghiệm của các đội trưởng. Bao nhiêu chúng ta đã biết nhóm của mình rồi ạ? Ngày hôm qua đấy ạ. Ok. Và ngay bây giờ tôi sẽ mời đến đây những đội trưởng của mình. Hôm qua chúng ta sử dụng Square ID ở các địa điểm, chúng ta có mệt không ạ? Hôm qua chúng ta có mệt không ạ? Chúng ta đã sử dụng tất cả những cái cách thức để đến được cái nơi đúng chưa ạ? Có ai nghĩ cách nào giả tạo rằng là tôi cần phải quay cái này trước, sau đó biết không quay chỗ này và đi chỗ kia không ạ? Có ai từng nghĩ như vậy? Và tôi mới nghĩ ra một điều rằng là nếu chúng ta gần như là cái công nghệ này nó sẽ giúp cho vấn đề chúng ta không cần phải gì ạ, đi chạy theo từng địa điểm một và có đúng là ông đã đến đó không. Nếu ai đó đổi lại cái địa điểm thì cái giờ người ta biết luôn, đúng không ạ? Và ngay bây giờ tôi cũng rất là hạnh phúc và trân trọng kính mời những admin hỗ trợ cho thị trường Việt Nam và phát triển cho cộng đồng thị trường Việt Nam cũng như dự án Groover. Và điều quan trọng hơn, chúng tôi đây là những người sẽ hỗ trợ cho tất cả cô chú chị bạn về những cái thông tin, cách thức mà để giúp cho các quý cô chú anh chị và các bạn, những nhà đầu tư, chúng ta có thể nắm được cái cách thức để hướng dẫn cho Groover của mình và cái sử dụng công nghệ này. Vâng, tôi muốn xin những bản nhạc để tôi mời các minh vật của chúng ta lên được không ạ? Mọi người hãy nổi tràng rất lớn đi ạ. Vâng, đầu tiên người mà hỗ trợ cho người ít sau là các Telegram, các mail, đó chính là anh Kero, anh Dương Hải Vang, Đạt Sinh. Người tiếp theo, và chúng tôi rất là giới thiệu đó chính là Bác Tiến Đô. Và tiếp theo nữa, chúng tôi đã tin và có khả năng phân tích và giúp đỡ cho tất cả cộng đồng ở phía Bắc, đó chính là anh Nguyễn Hồng Quang. Và ngay bây giờ, một người MC vô cùng tuyệt vời xuất hiện ở cuộc sân khấu đó chính là bạn Bundana, admin của ta. Em nhạc nghe luôn. Và cuối cùng là tôi, Vũ Xuân Đạt. Và quan trọng hơn là tất cả những người này, chúng tôi đã gắn bó với dự án từ lúc ban đầu. Bắt đầu từ những bài viết đầu tiên làm thế nào để chúng ta chuyển đổi CVT của mình sang Groover. Và quan trọng các dự án crypto cũng vậy, đều tất cả những người này hỗ trợ support từ vấn đề giao dịch, từ vấn đề bảo mật, từ vấn đề ví, tất cả mọi điều. Đó đã là gần 3 năm rồi. Và chúng tôi làm việc, chúng tôi không nhận một đồng lương hay một đồng money nào từ dự án cả. Và chỉ có dự án và chỉ có
cái điều mà chúng tôi muốn được giúp đỡ tất cả những quý nhà đầu tư, những người mà chúng tôi đã làm việc và chúng gắn bó, và quan trọng hơn để có được cái dự án để có thể kết nối được như thế này, và quan trọng hơn để hỗ trợ được các nhà đầu tư như này. Và chúng tôi cũng rất là cảm ơn một người, đó chính là người mà đã nhìn ra và đã kết nối anh em chúng tôi để có thể giúp chúng tôi được tiếp cận với ban dự án, cũng như trực tiếp để chúng tôi làm việc hiểu hơn về dự án Prover. Và ngay bây giờ chúng tôi xin mời một người đại diện tại Việt Nam, và chính chị đã tạo ra, giúp đỡ chúng ta có những cái sự kiện, những cái kỳ nghỉ tại Voigas của Prover một cách rất là tuyệt vời như này. Tôi xin mời chị, chúng ta nổi tràng tay ạ. Vâng, rất là cảm ơn ạ, cảm ơn chị. Yes, học đi. Hôm nay lớn ạ. Tôi biết rằng là mấy ngày trước, mình đi cả tháng rồi, tôi mới có hỏi cái người mà người ta làm lễ tân ấy, đã được khảo sát thị trường này rất là kỹ, cái nơi mà chúng ta đang ở, và tất cả các địa điểm chúng tôi không hiểu tại sao rằng là nó lại thay đổi như vậy. Hôm qua chúng ta có phải thay đổi từ cái khách sạn này sang khách sạn kia mà đó, và chính chị là một cái người mà có thể nói rằng là đã đi xem xét tất cả những địa điểm, tất cả chỉnh chu, và gần như tất cả những cái sự kiện mà trong ngày hôm nay các dịch vụ của chúng ta là đều nhờ chị Thịnh. Và trong buổi sáng ngày hôm nay cũng rất là muốn rằng là thứ nhất chúng ta có thể ra mắt với tất cả các quý nhà đầu tư tại Việt Nam cùng với ban dự án. Ngoài ra chúng ta hãy chia sẻ 1 đến 2 phút về cái cảm nhận mà hôm qua tất cả các admin chúng ta đã sử dụng cái Square ID công nghệ xác thực này, và chúng ta làm thế nào để chúng ta thấy rằng là cái điều này nó có ứng dụng với cuộc sống thực tế, và nếu như với điều này sẽ giúp ích được trong đời sống như thế nào, và chúng ta có thể chia sẻ. Vâng, và người mà kết nối dịch tất cả những cái bản dịch cũng như là mọi thứ đó là chị Nguyễn Ngọc Tịnh đã giúp tôi. Vâng, chị chia sẻ trước. Lời đầu tiên cho tôi gửi lời chào và cảm ơn chân thành nhất tới đội dự án Prover. Tiếp theo là các nhà đầu tư vàng của Prover. Xin mọi người cho chào có tay thật giòn giã. Thực ra tôi cũng chỉ là một nhà đầu tư vàng giống như mọi người thôi. Thì cũng mong là khi mà tiếp cận đến cái thị trường crypto này thì cũng mong là mình có cơ hội để thay đổi cuộc sống. Và khi mà tôi đã tiếp cận được cái dự án Prover này thì cũng mong muốn của tôi thì làm thế nào để tôi hiểu hơn về dự án, tôi biết được cái tiềm năng lộ trình của dự án đi đến đâu, và điều quan trọng nhất là tôi muốn là tiền của tôi khi nào nó sẽ go to the moon. Chính vì thế nên là tôi đã tiếp cận tới dự án, và cũng từ những cái kết nối như thế và tôi hiểu thêm về dự án, và tôi cũng nghĩ là cái dự án của Prover này là chủ yếu là người của Việt Nam, nên là tôi cũng mong sao tôi là người mà kết nối với người Việt Nam với cái dự án này, vì tôi biết, tôi tin tưởng vào cái dự án này là dự án có thật và là người có thật, và tôi cũng chỉ mong sao là tôi cũng là một thành viên, một phần cũng giống như các bạn, cũng giống như các nhà đầu tư để hiểu hơn về dự án, kết nối hơn nữa để làm thế nào để cái đầu tư cái đồng tiền của mình nó tăng lợi nhuận trong thời gian gần nhất. Một lần nữa tôi cũng xin cảm ơn để đồng hành cùng với cái dự án Prover Việt Nam đây. Thật sự tôi không biết nói gì hơn là cảm ơn rất là nhiều đội ngũ admin này đã đồng hành cùng với giúp mà các nhà đầu tư, rồi giúp mọi người hiểu hơn về dự án, và cho đến ngày hôm nay là cái sự kiện Prover Voyage tôi nghĩ là nó đã rất là thành công, và tôi cảm ơn rất là nhiều ạ. Và chúng tôi một cái người mà có thể nói rằng là hỗ trợ support tất cả mọi cái thông tin từ Telegram đến dự án, và anh ấy lúc nào cũng trả lời một cách rất là điềm đạm tất cả những cái phản ứng tiêu cực hay là tích cực. Vâng, xin mời anh Nero, biệt danh là trong nick Facebook là Nero đúng không anh? Vâng, và xin mời anh chia sẻ những cảm nhận. Tên thật ở đây Việt Nam. Nhà đầu tư Prover thì mình là admin của cái Prover Telegram,
thì mình vào dự án thì cũng xem mọi thông tin khía cạnh dự án. Mình thấy công nghệ này là nó cần thiết cho cuộc sống và nó cũng đang đón đầu cái xu hướng là xác minh trong cái thời đại mà nó giả thật, nó lẫn lộn nhiều quá, và nó sử dụng luôn được cả cái công nghệ là blockchain. Chính vì vậy nên mình cũng có niềm tin và mình xin làm admin cộng đồng, cũng như là mình quản lý các cái thông tin từ dự án. Thì do là một phần của dự án rồi cho nên mình cảm thấy rất là tin tưởng, và sắp tới đây dự án phát triển còn hơn nữa. Sau cái thời gian mà đã chuẩn bị cho nhiều cái đối tác thì mình nghĩ là sắp tới đây thì khi mà thị trường tiền mã hóa trở lại thì Google chúng ta sẽ có cơ hội là go to the moon rất là cao. Chúng ta đều muốn go to moon đúng không ạ? Vâng, và anh ấy cũng là người sẽ phiên dịch cho chúng ta, hỗ trợ ta trong buổi sáng ngày hôm nay rất nhiều. Vâng, xin cảm ơn anh. Và tiếp theo nữa là chúng ta cảm nhận của anh Phạm Tiến Hùng, và ngày hôm qua anh sử dụng cái SkyD và công nghệ xác thực, anh thấy thế nào? Chiến thắng Vâng, xin chào tất cả các thành viên, chào dự án, chào tất cả thành viên vàng. Thật sự mà nói thì Hùng cũng tham gia cái dự án Rover từ lúc bắt đầu, cũng như tất cả các nhà đầu tư chúng ta đây, và cũng có một số cảm nhận rất là đặc biệt đối với đồng Rover. Và hiện bây giờ thì Hùng cũng đang cùng với lại cái đội ngũ admin tìm hiểu và nắm những thông tin về cái dự án Rover, và mục đích chính đó là sẽ thao tác, sẽ triển khai chính bản thân, rồi sau đó là giúp một số nhà đầu tư hiểu hơn về cái ứng dụng Rover. Và đặc biệt hôm qua đó là cái ứng dụng đầu tiên, đó là SkyD ấy. Và tôi tin chắc rằng là cái đội lớp 2 của chúng tôi đấy, lớp 2 đâu ạ? Lớp 2 đâu ạ? Là cái đội lớp 2 chúng tôi tin chắc 100% đó là chúng tôi sẽ chiến thắng. Tại vì hôm qua tôi quay cái SkyD á là cho anh Ivan, nó là anh Ivan cho là có 1.500 Rover thôi, nhưng mà tôi xài tới cái điểm thứ 6 đó hết rồi, do là bấm nhầm 2 lần á, nên phải sử dụng cái Square ID của bản thân để chỉ Rover vào và tiếp tục quay. Và chúng tôi đã thực hiện tất cả các điểm bằng tất cả cái video của YRD, và tôi tin chắc là một điều là tất cả thời gian định danh ở từng cái video đó nó đã ghi vào blockchain rồi, để không thể sửa đổi. Và cho dù là có ai đi tới trước tôi thì họ cũng, nếu mà cái video mà quay mà tại thời điểm đó không xác thực được thì họ cũng thua thôi. Đội tôi thì cũng rất là mệt. Cái chỗ bác Quang với chú cô Thư là hai người rất là lớn tuổi, nhưng mà sung lắm, đi rất là sung luôn. Tại vì là trong đầu đang nghĩ là $500 $500 rất là sung. Nên tôi tin chắc là một điều đó là đội chúng tôi sẽ sử dụng cái SkyD này một cách thuần thục hơn, và trong tương lai chúng tôi sẽ sử dụng cái SkyD này nhiều hơn vào cuộc sống. Xin cảm ơn tất cả. Xin mời Nguyễn Hồng Quang. Xin chào tất cả các quý nhà đầu tư. Thì thưa tất cả cả nhà, là hôm qua chúng tôi có một cái trải nghiệm rất là thú vị, và đây chính là cái câu chuyện liên quan đến công nghệ xác thực của chúng ta. Đó là khi mà chúng tôi đang rất là háo hức, và có thể nói rằng là tốc độ để mà quay những video ấy rất là nhanh. Thế thì đến xong cái gọi là cái điểm thứ tư, thì lúc đó thì tôi mới kiểm tra lại cái video, thì không biết là tại sao mà nó lại thiếu một cái video thứ hai. Cái thứ ba thì có, cái thứ tư có, mất cái thứ hai. Thế mọi người biết sao không ạ? Tôi biết rằng là công nghệ blockchain và SkyD nó có tính xác thực, và nếu bây giờ mà tôi quay lại cái thứ hai và tôi giữ nguyên cái thứ ba, thứ tư, thì kể cả tôi có 10 video thì 10 video đấy nó cũng không ý nghĩa, tại vì nó không đúng theo quy trình, và blockchain có thể xác minh điều đó. Nên lúc đó thì thay vì quyết định là gian lận và quyết định là bỏ cuộc, hoặc là có một suy nghĩ nào đó, thì tôi đã cùng với tất cả mọi người trong team của mình rất là nỗ lực cố gắng, và chúng tôi đi lại bước thứ hai, xong quay lại bước thứ ba. Và mọi người biết không ạ, mưa gió các kiểu rồi mọi người về hết rồi, chúng tôi vẫn hoàn thành cái 10 cái điểm đến. Và thật sự rằng là đúng là với công nghệ thì chúng ta không thể mà gian dối được,
và cũng thay mặt cho team của mình thì rất là cảm ơn rất là cảm ơn, tôi nghĩ rằng phải là rất là cảm ơn cái tinh thần chiến đấu và một cái sự rất là tuyệt vời của mỗi một cá nhân. Mọi người có thể dành cho team của mỗi ba tôi sáng tay tới luôn. Rất là cảm ơn, và đó là một cái trải nghiệm rất là tuyệt vời với công nghệ Square ID ạ. Đây cuối cùng hắn còn ướt át mà vẫn cứ đi thôi, không hiểu như là đánh không bỏ cuộc. Ôi trời, còn tôi thì quay rất là nhanh, đội của tôi cũng rất là nỗ lực và thực sự chúng tôi làm việc rất là phải nói là chuyên nghiệp. Tôi muốn là cái hình ảnh đó nó phải chính xác cái vị trí quay, tôi phải nội xuống cả dưới biển và ướt hết cả quần. Nhưng mà tôi về tôi kiểm tra lại thì không hiểu tại sao tôi chỉ có 9 cái video thôi. Chúng tôi nhanh quá cũng không tốt, nhưng mà quan trọng là chúng tôi cũng đã hoàn thành, cố gắng hết sức rồi. Chúng tôi cũng đã làm việc và tất nhiên rồi, chúng ta tiếp cận nó ban đầu, chúng ta sai sửa bỏ không sao cả, vì tôi sẽ học cái điều này để mà chúng ta rút kinh nghiệm tốt hơn, và từng cái video của tôi sẽ xem là mình đã sai ở đâu để có thể chúng tôi sẽ có thể tiếp cận được với công nghệ tuyệt vời này. Vâng, và đội group tiếp theo ạ, xin mời ạ. Bùi Văn Hà. Xin chào tất cả quý nhà đầu tư, xin chào chị Gan. Thì Hà chia sẻ ngắn thôi. Cái ngày hôm qua thì trải nghiệm cũng rất là vui, thực sự rất là thú vị. Các anh chị có hình dung không ạ? Chúng ta có 10 địa điểm và sau đó thì chúng ta phải quay đúng thứ tự 10 địa điểm. Thế thì có rất là nhiều ý kiến. Nói chung là có cái suy nghĩ lấy trong đầu này. Ủa cái điểm số 6 với cái điểm số 9 nó gần nhau mà. Thôi mình quay số 6, mình quay số 9, mình quay thử đi. Mình quay trước, để chút xíu mình đi cho nó lệ, đúng không ạ? Nhưng thực chất anh chị, nếu như chúng ta sử dụng cái camera bình thường chúng ta sẽ làm được điều đó, đúng không ạ? Nhưng riêng với Rover không làm được điều đó. Ở đây thì Hà rất là rành cái này rồi, Hà muốn chia sẻ với tất cả quý nhà đầu tư nó là như thế này này. Khi chúng ta quay xong 10 cái video clip đó thì Ivan sẽ dùng là gì? Gửi 10 video clip đó lên trên blockchain, và blockchain nó sẽ xác thực tất cả thời gian quay là khi nào, đúng không ạ? Nên không thể nào chúng ta gian lận được đâu, vì nó phải đúng thứ tự 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Còn giả sử mà quay số 6 xong, quay số 9, em tiếp tục quay trở lại số 7 là phát hiện ra ngay, đúng không ạ? Và đó là một điều Hà cảm thấy được rất là hay đối với cái ứng dụng của công nghệ này. Hà chia sẻ thêm một chút xíu, nó cái tầm nó rộng ra một tí, đó là thị trường cryptocurrency. Bản thân Hà thì có trải nghiệm với cái thị trường này cũng khoảng gần 3 năm thôi, có một chút ít cái kinh nghiệm, và thấy như thế này. Tất cả những cái đồng coin hiện tại bây giờ của chúng ta là đa phần nó là gì? Nó là cái giá cả. Thậm chí cả Bitcoin nó được là giá cả chứ chưa phải là giá trị. Tại sao ạ? Tại vì đó là những con số mà người ta đang đu theo. Vậy thì dự án Rover này, Hà có nói chuyện với IDEA và các FPA đều hiểu rằng họ muốn tạo ra là một cái dự án có giá trị thực sự. Có giá trị thực sự là như thế nào? Có nghĩa là cái đồng Rover đó phải được sử dụng vào trong cuộc sống của mình để tạo ra giá trị gì đó. Vậy thì ví dụ cái công nghệ Square ID đó muốn sử dụng được là phải có cái gì ạ? Phải có cái đồng group của Rover, đúng không ạ? Thì các bạn mới quay được. Như vậy chúng ta thấy không ạ? Đó là một cái trải nghiệm ngày qua xong. Cái video đó được ứng dụng vào cái việc đó là xác thực video đó không thể gian dối được, và nó có ứng dụng thực tế vào cuộc sống. Vậy thì chúng ta hãy hình dung khi rất nhiều các cái tập đoàn công nghệ họ sử dụng cái ứng dụng này vào trong cái bảo hiểm hoặc là những cái lĩnh vực của họ, thì có phải người ta sẽ phải mua Rover nhiều, đúng không ạ? Thì khi đó Rover nó sẽ tăng giá, có nghĩa là cái nhu cầu mua Rover nó có. Anh chị đồng ý không ạ? Chính vì vậy thì Hà cảm thấy được rằng đây là một dự án thật. Đương nhiên cái gì nó cũng có thời gian, đúng không các anh chị? Và Hà tin được rằng là trong một cái thời gian sắp tới thôi thì khi mà tạo ra giá trị thực tế thì chắc chắn rằng dự án Rover nó sẽ thành công, và token group nó sẽ tăng giá và tài sản của tất cả các anh chị sẽ tăng lên. Xin cảm ơn. Vâng, vừa rồi đấy là tất cả những cái cảm nhận của những đội trưởng. Vâng. Và quan trọng hơn nữa là gì? Quan trọng hơn nữa là chúng ta đã được chia sẻ về những cái cách thức mà chúng ta sẽ biết được rằng cái sự vận hành nó làm sao. Và ngay bây giờ, một trong những cái thông tin rất là quan trọng của một speaker thứ hai tôi muốn mời đến đây, đó chính là người sẽ giúp cho tất cả chúng ta hiểu về cái cách thức hoạt động của Square ID là gì và ứng dụng của Rover là như thế nào. Và người này chúng ta sẽ làm quen, bởi vì đây cũng là một người mà chúng tôi mới được tiếp cận và chúng tôi cũng mới được quen biết anh. Và tôi tin rằng sau cái bài trình bày này ngắn gọn thôi, nhưng chúng ta sẽ hiểu được những cái thông tin rất là quan trọng. Và chúng ta hãy dành một tràng thật lớn cho Mr. Alexei của chúng ta. This is the second Rover Voyage presentation.
and I called it Prover Under the Hood. Alo, đây là cái phần tiếp theo của cái bài thuyết trình Prover, tôi gọi nó là Prover chuyên sâu. Hello, my name is Alexey Ryzhkov. I'm from Russia. My native language is Russian, and I'm a technical specialist. My presentation is closest to technical. Therefore, I'm sorry, but I will be into my notes. Chào các bạn, tôi tên là Alexey Ryzhkov. Tôi đến từ Nga. Cái ngôn ngữ chính của tôi là tiếng Nga. Tôi là cái nhà lập trình chuyên nghiệp. Và cái bài thuyết trình của tôi là về kỹ thuật. Do đó thì tôi xin lỗi, tôi sẽ đi ngay vào vấn đề luôn. I'm Prover Chief Technical Officer, and I work together with great specialists. Tôi là cái trưởng nhóm kỹ thuật chính của Prover và tôi làm cùng với những cái người kỹ thuật viên khác. Our team consists of blockchain and backend programmers, front-enders, UI and UX designers, iOS and Android developers, system administrators, DevOps and testers, and special position, Ilya Spinner, the brain. Cái nhóm của tôi là có những cái chuyên gia về blockchain, về chuỗi khối, và những cái lập trình viên, những cái người lập trình viên ở phía người dùng, lập trình viên phía sau, lập trình viên về cái tương tác giữa người dùng và phần mềm, lập trình viên của hệ điều hành iOS và Android, những cái nhà thuật toán và những cái nhà phát triển khác, và những nhà tester thử ứng dụng, và đặc biệt là bộ não của dự án đó là ngài Ilya Spirin. Unfortunately, we were able to find only one person for the last position. Và vì là bộ não nên chúng tôi chỉ có một người duy nhất mà thôi, đó là Ilya. Our team got the opportunity to realize an interesting idea, the name of which is Prover. This was done mainly thanks to your support. Đội ngũ chúng tôi có cái cơ hội để thực hiện cái ý tưởng rất là thú vị này, đó là cái tên gọi là Prover, và để làm được điều này thì đã nhờ vào sự ủng hộ của các bạn. Everyone knows that a year and a half ago, Prover had done ICO and collect a decent amount of money. Mọi người biết là một năm rưỡi trước thì Prover đã có làm ICO và đã gom được một cái lượng tiền. A small part of money was invested in marketing, but the main part was spent on technical implementation. I won't tell you about what has been done by our team. Một cái phần nhỏ, một cái phần tiền ít thôi thì đã được chi vào cái công tác là tiếp thị, nhưng mà cái phần lớn, cái lượng tiền là được sử dụng cho triển khai ứng dụng. Và bây giờ tôi sẽ nói với bạn là tôi đã làm như thế nào. To those who meet Prover for the first time, it may seem that Prover consists of two applications, Swipe ID and Clapperbot. Những người mà mới biết Prover lần đầu thì nghĩ là nó chỉ có hai cái ứng dụng thôi, đó là Swipe ID và Clapperbot. The big plus of our technology is that for the most people, this can and should remain so. Cái điểm cộng lớn nhất của cái công nghệ của chúng tôi là cho hầu hết mọi người thì cái điều này là đúng và nên là như vậy thôi. This understanding is enough to verify the video using Swipe ID technology, send message and receive code using Clapperbot. Có nghĩa là để chúng ta hiểu đơn giản là được sử dụng công nghệ Prover là để xác minh cái tệp video để sử dụng bằng thông qua Swipe ID, sau đó gửi những cái thông tin và mã QR code và sử dụng trong Clapperbot. As a result, the client gets a verified file that will pass all full checks. Và kết quả là cái người dùng sẽ có một cái chứng chỉ xác nhận sau khi đã vượt qua những cái bài kiểm tra. But for those who already knows the structure of Prover quite deeply, it is clear that there are not only two mobile applications. Nhưng mà những người mà biết hiểu sâu hơn Prover một chút thì biết là không chỉ có hai ứng dụng di động mà thôi. We perform two complete application development for iOS platform and two for Android platform.
chúng tôi thực hiện hai cái ứng dụng hoàn toàn khác biệt, phát triển hai ứng dụng hoàn toàn khác biệt cho hệ điều hành iOS và hai cái ứng dụng phát triển cho Android. We didn't use products that increase development speed at a low coding an application from one platform to another. Chúng tôi không có tiết kiệm thời gian mà sử dụng cái cách là phát triển một cái nền sau đó tải qua nền khác. We use only native libraries for the platforms to ensure quality, stability and productivity. Chúng tôi sử dụng cái ngôn ngữ lập trình chuyên biệt cho từng cái hệ điều hành để đảm bảo cái tính hiệu quả, tính ổn định cho sản phẩm. In addition to mobile application, we developed 3 web applications for checking media content. I'm talking about 3 tabs on the website: product, Prover.io, Swipe ID, Cloudbot and Antifake. Ngoài ra thì ngoài cái phát triển ứng dụng di động ra thì chúng tôi còn phát triển 3 cái ứng dụng web để kiểm tra cái nội dung của video. Tôi nói về 3 cái mảng ở trên trang Prover.io, đó là Swipe ID, Cloudbot và Antifake. Using these steps, any user without installing any applications and registrations can verify the file with a video or image that was transferred to him in any way via mail, instant messenger, link to file storage or a flash drive. Thì sử dụng những cái phần điều khiển trên trang web này thì một người dùng không cần phải cài đặt bất kỳ ứng dụng nào hay là phải đăng ký, mà vẫn có thể xác minh cái file video hoặc là cái file hình của họ đã được gửi cho họ thông qua email, thông qua trình duyệt hoặc là một cái file ở trong ổ cứng. But how do this application works? Is everything implemented inside these applications? Of course it isn't. It is only the client part of technology. Nhưng mà làm như thế nào những cái ứng dụng này có thể hoạt động được? Có phải là mọi thứ đã được tiến hành song song bên dưới cái ứng dụng hay không? Tất nhiên là không. Đây chỉ là một phần mà người dùng thấy được trên công nghệ của chúng tôi. On the hood of all client applications, there is stack of technology, services and applications developed by us. Bên dưới cái ứng dụng của người dùng, các bạn có thể biết là có rất nhiều cái công nghệ, dịch vụ và ứng dụng đã được phát triển bởi Prover. The largest components of Prover are Prover Enterprise, NAME, blockchain, video analytics and client applications. Cái thành phần to nhất của Prover đó là Prover doanh nghiệp, chuỗi khối của NAME, các cái phân tích, những cái thuật toán phân tích video và ứng dụng người dùng. Prover Enterprise is the basis of our backend and the basis of third-party corporate solutions. Prover doanh nghiệp là cái nền tảng cốt lõi của hệ thống chúng tôi và cũng như là cái nền tảng của dành cho bên doanh nghiệp, cái giải pháp dành cho bên doanh nghiệp thứ ba. NAME blockchain, fast blockchain with inexpensive transactions. Chuỗi khối NAME đó là một cái blockchain rất là nhanh và có những cái chi phí giao dịch thấp. Video analytics is implemented both on the side of mobile applications and on the server. Những cái thuật toán phân tích video thì được triển khai ở hai bên, ngay cả bên ứng dụng di động và bên máy chủ. On the side of mobile applications, video analytics works quickly and helps the user to do everything correctly. Ở bên cái ứng dụng di động thì nó hoạt động rất là nhanh và giúp cho người dùng có thể làm mọi thứ một cách chính xác. On the server side, it requires large resources for detailed verification and fraud prevention. Còn ở trong cái phần máy chủ thì nó yêu cầu một cái lượng rất là lớn thông tin để xử lý cho những cái chỉnh sửa chi tiết và những cái cho chống giả mạo. How do these things interact with each other? To fully understand all technical details of Prover, we would have to give a course at Technical University for half a year, but we only have a few minutes. Thì làm sao những cái thứ này chúng có thể giao tiếp được với nhau? Thì để hiểu hoàn toàn về cái chi tiết công nghệ của Prover thì chúng tôi sẽ cho các bạn một cái ví dụ
Chúng tôi phải nói cụ thể về công nghệ mà ở trong trường học cho 1 năm rưỡi, nhưng mà chúng tôi chỉ có một vài phút thôi. Therefore, I simplified and collect one of the scenarios of single application. Cho nên tôi sẽ nói ngắn gọn và phân tích đơn giản một cái kịch bản cho một ứng dụng. I try to explain the mechanism of one scenario, generating and entering the swipe code in full mode of swipe ID. Tôi sẽ ví dụ cho các bạn thấy, tôi sẽ trình bày cho các bạn thấy là cái cơ chế xử lý thông tin của cái kịch bản đầu tiên. Cái kịch bản thứ nhất đó là sản xuất ra, tạo ra cái mã swipe code. We have 3 main sites: server side, client side, and blockchain. The color indicates which of the section it refers to. Tôi có 3 cái phần. Đấy là phần máy chủ, phần bên người dùng và blockchain. Và mỗi phần thì có một cái màu tương ứng đi kèm. The client presses a button on the mobile app. Người dùng ấn một cái nút trên cái ứng dụng di động của họ. The mobile app immediately contacts the backend server and makes a contract of interaction with it. Ứng dụng di động này lập tức là liên lạc với phía máy chủ và tạo ra một cái hợp đồng là tương tác với nó. Message from applications to server always send signal. By signature, server identify the user session. Và cái thông điệp từ ứng dụng đến máy chủ thì lúc nào cũng được ký chữ ký đặc biệt. Với cái chữ ký này thì máy chủ có thể nhận diện được đó là người dùng. Requests passed to Prover Enterprise. Our backend server uses our box solution. Và cái yêu cầu này sẽ được chuyển tới Prover doanh nghiệp và cái máy chủ của chúng tôi sẽ có giải pháp để xử lý. It is very important that we use the same thing that we distribute separately. As a result, Prover Enterprise constantly tested, so customers receive product without problems and bugs. Rất là quan trọng là chúng tôi dùng cùng một thứ để truyền tải những cái thông điệp này, và vì kết quả này cho nên Prover Enterprise sẽ không có bị vấn đề gì hoặc là bị lỗi gì hết. We send a special transaction to the name blockchain and attach proof mosaic. Sau đó chúng tôi gửi cái giao dịch đặc biệt này đến chuỗi khối name và có đính kèm là cái token proof. By the way, the mosaic name is about the same as token in Ethereum. Và cái token name thì rất là giống với token Ethereum. On the basis of the created transaction, we create unique swipe test. Và trên cái cơ bản giao dịch này thì chúng tôi tạo nên một cái mã swipe độc nhất. The mobile application receives the test and immediately reports it to the user. Cái ứng dụng di động này nhận được cái yêu cầu và lập tức chuyển cái báo cáo đến người dùng. All of these actions executed at the background of this repeated many times video. Và tất cả những cái hoạt động này thì được diễn ra nằm ở bên dưới và lặp đi lặp lại rất nhiều lần cho trên cái tệp video. This is one of our first video with Swipe. Today it looks different. Why I add that? Because all of you saw it many times on our site, and today you will know that it is my home. Đây là cái video đầu tiên của cái Swipe. Hôm nay thì nhìn có vẻ trông khác đi, nhưng mà tôi đã thêm vào bởi vì các bạn đã thấy nhiều lần trên cái website rồi. Và hôm nay thì các bạn biết đó là nhà của tôi. Đây là một cái tấm hình. Here's another photo from the same place. It is 22nd of March and the weather is snowing. Đây là một cái bức hình như thế và nó là ngày 22 tháng 3. Thời tiết thì nó hơi bị tuyết. Now Swipe ID looks like this. Và với Swipe ID thì trông như thế này. User passes the swipe test using the help of mobile application. Người dùng
vượt qua được cái mã swipe và sử dụng nhờ vào cái ứng dụng di động này. After that, need to finish video and send another transaction to the blockchain. Sau đó, sau khi đã hoàn thành cái file video thì gửi thêm một cái giao dịch nữa đến blockchain, đến chuỗi khối. But another one scenario, and some guys request me not to include it into this presentation. Và đó là một cái kịch bản khác, nhưng mà có người nói tôi là chắc kèm nó là lần sau vậy. As you have seen, in order to pass the work of one simple scenario of one application, we had to allocate about 10 complete mechanisms. Như các bạn đã thấy là để như các bạn thấy là để mà nối tiếp một cái kịch bản đơn giản như vậy vào trong một cái ứng dụng thì chúng tôi đã phải phân tích và sắp xếp cho tới 10 cái tác vụ khác nhau. I think that listening to me was quite useful, a bit difficult, and of course boring. Tôi biết là lắng nghe tôi thì rất là hơi khó hiểu và hơi chán một chút. But we'll find out the way Prover technology works. Nhưng mà nhờ đó mà các bạn biết được là Prover hoạt động như thế nào. Now I propose to forget this and again start to imagine Prover as two applications, Swipe ID and Clapperbot. Bây giờ thì tôi nói các bạn hãy quên đi những gì tôi nói và chỉ biết là Prover có hai cái ứng dụng thôi, đó là Swipe ID và Clapperbot. Thank you for your attention. Cảm ơn các bạn. Chắc chắn là người kỹ thuật thì chúng ta sẽ nghe xong rồi chúng ta nghe được hết, nhưng mà không biết chúng ta có hiểu gì không. Hy vọng rằng chúng ta cần tổng hợp hai vấn đề thôi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ nghỉ 10 phút để chúng ta có thể ăn nhẹ và chúng ta uống cà phê. Đúng 11 giờ chúng ta xin quay lại để tiếp tục chúng ta nghe một phần rất là quan trọng của một trong những founder và CEO. Và xin hẹn gặp lại mọi người sau 10 phút nữa.